Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn đầu Mitsubishi model là HV-V1000. Đây là một đầu S với S dân dụng rất chất lượng. Ở Việt Nam thì vào thập niên 80, đầu này thuộc dạng là hàng khá đắt tiền. Đầu này có giá xuất xưởng là 200.000 yên, một cái giá rất cao so với lại một cái đầu video thông thường. Đầu này cho chất lượng rất tốt và chạy rất bền. Đầu này tôi mua cách đây 10 năm là dạng hàng hỏng và về sửa lại. Tuy nhiên chạy đến nay thì vẫn còn hoạt động rất tốt. Hai bên máy có hai hồ nhựa, nhìn rất sang trọng. Đầu này là đầu S vs S chất lượng cao và có đặc tính là Twin Servo. Phía bên trong cái ben được thiết kế rất đẹp. Trong đây có rất nhiều nút nhấn, bao gồm là những nút vận hành băng cơ bản, rồi những nút chọn kênh, những nút dùng để thiết lập timer, counter, rồi các chế độ video, audio input, audio monitor, rất là nhiều. Và trên đây chính là những cái dàn những biến trở. Máy này có chức năng auto tracking kỹ thuật số. Tuy nhiên thì chúng ta có thể là chỉnh tracking bằng tay nếu mà chúng ta gạt qua manual. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh tracking. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh tracking ở chế độ slow motion và still. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh chất lượng hình ảnh, màu, sắc nét. Đây chính là biến trở để chỉnh màu mờ hoặc là màu sậm. Đây chính là cái biến trở để chỉnh gam màu, nghiêng về đỏ hoặc là xanh. Hiếm có một cái đầu S vs S nào mà có cái chức năng mà chỉnh màu và chỉnh video như vậy. Đây chính là hai đèn tia dùng để chỉ thị mức audio, và ngoài ra nó còn có thể chỉ thị là mức hi-fi tracking nữa nếu chúng ta gạt vào đây. Đây chính là hai biến trở thanh gạt dùng để chỉnh âm lượng khi chúng ta ghi băng, một dành cho kênh trái và một dành cho kênh phải. Đây chính là núm jog và shuttle. Đây chính là phần đồng hồ hiển thị thời gian và counter. Và trong cửa bên nhỏ này sẽ có jack cắm AV in, rồi S video, rồi jack cắm headphone và biến trở để chỉnh âm lượng cho headphone. Đây chính là bên trong của máy và chúng ta thấy là máy này được thiết kế dày đặc. Đây chính là phần bộ nguồn, phần dàn cơ và phần mạch. Phần bộ nguồn của máy sử dụng biến áp rất to, có công suất là 62 VA. Thì đối với những máy Mitsubishi thì cho dù là máy đời cao, đời mới nhưng mà họ vẫn sử dụng nguồn biến áp. Thì vì nguồn biến áp này sử dụng rất là tốt, rất bền, tuổi thọ cao và cũng như nó đảm bảo cái chất lượng của âm thanh và video. Bộ nguồn này có công suất rất lớn và chúng ta thấy trên đây có rất nhiều tụ lọc, tụ lọc nhận to, rồi có diode cầu, rồi những con sò ổn áp và IC-STK. Đây chính là phần dàn cơ. Đây là một loại dàn cơ rất là thông dụng của những máy Mitsubishi vào thập niên 80. Loại dàn cơ này được đúc bằng cái khung nhôm rất chắc chắn, đảm bảo độ chính xác. Loại dàn cơ này thuộc dạng là tốt nhất của hãng Mitsubishi, chạy rất êm, rất bền và đáp ứng rất nhanh. Tôi đã giới thiệu cho các bạn loại dàn cơ này trong clip giới thiệu về máy Mitsubishi model HV-V7000, đầu top of line của hãng Mitsubishi. Thì tôi rất thích loại dàn cơ này. Đặc biệt cái dàn cơ này nó có sử dụng cái trống từ dạng Dynamic Tracking. Kỹ thuật Dynamic Tracking sẽ giúp cho hình ảnh ổn định hơn ở chế độ search, skill. Tôi đã giới thiệu cho các bạn cái trống từ này ở trong cái máy giới thiệu về máy Mitsubishi model là HVS65. Những cái máy Mitsubishi thì thường trang bị tính năng này là những cái máy rất là đắt tiền. Hai bên trống từ nó sẽ có hai con damper bằng đồng dùng để ổn định tốc độ chạy băng và cũng như là ổn định lực cân băng. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 10 mép từ, bao gồm là một cặp SB, một cặp LP, một cặp Hi-Fi, rồi một cặp mép từ kỹ xảo có Dynamic Tracking và một cặp mép từ xóa hình từ điện chức ăn edit. Và cặp mép từ này sẽ dẫn tín hiệu ra ngoài bằng chỗ quét và vành khuyên. Đây chính là hệ thống bộ máy loading, bao gồm là motor loading, con sâu, một vài bánh răng giảm tốc, rồi con rắn và một cái bánh răng truyền động ở mặt dưới.
Đây chỉ là trục capstan và pin roller. Dàn cơ này có cách thiết kế là để capstan ở phía trên, cho nên là sẽ giảm được cái lực ma sát, giúp cho băng chạy ổn định hơn. Đây chính là hai càng lót đinh. Càng lót đinh bên trái thì nó có cái con lăn được làm bằng inox, và càng lót đinh bên phải có con lăn là bằng một cái vật liệu màu xanh như vậy. Vật liệu này chống mài mòn và tăng độ chính xác. Đây chính là phần mạch điện. Tấm mạch ở trên này đó chính là tấm mạch dùng để điều khiển hệ thống, điều khiển servo và chức năng timer. Và nhược điểm của những cái máy Mitsubishi đời này là sử dụng những cái dây bẹ màu trắng như vậy. Những cái dây cáp bẹ này nếu mà chúng ta tháo ra không cẩn thận thì nó có thể bị gãy chân ha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lật tấm mạch này lên và xem cấu trúc phía dưới nó như thế nào. Phía dưới đây có một cái tấm mạch rất to. Tấm mạch to này chính là tấm mạch dùng để xử lý video, bao gồm là xử lý tín hiệu VHS và tín hiệu SVHS, bao gồm là tín hiệu chói và tín hiệu màu. Và chúng ta thấy là những cái mạch này là thuộc dạng là mạch một lớp mà thôi. Cấu trúc mạch được sử dụng toàn bộ linh kiện analog. Ở đây cũng vậy, chúng ta thấy là toàn bộ linh kiện analog và rất là phức tạp. Ở đây chúng ta thấy nó còn có một tấm mạch video nhỏ nữa. Đây chính là mạch video sub, có tác vụ là khuếch đại in out. Rồi đây chính là khối tuner và EF. Đây chính là phía dưới của máy. Đây chính là dàn cơ, và đây có thêm hai tấm mạch nữa. Đây chính là mạch xử lý âm thanh hi-fi, và đây chính là mạch dùng để thực hiện chức năng Auto Dynamic Tracking. Phần mạch hi-fi có sử dụng IC-BA7700K. Đây chính là IC xử lý âm thanh hi-fi chuyên dụng. IC này thường được sử dụng trong những cái máy SVS chất lượng cao, những cái máy top of line. Phần mạch hi-fi này có sử dụng rất nhiều những cái tụ audio ha. Đó chính là những cái tụ màu tím như vậy, tím đỏ và tụ màu xanh nữa. Chứng tỏ chúng ta thấy là Mitsubishi rất là quan tâm đến chất lượng của audio, và họ thiết kế là sử dụng toàn là linh kiện chất lượng cao. Đây chính là tấm mạch dùng để thực hiện chức năng Auto Dynamic Tracking. Và trên tấm mạch này chúng ta thấy là nó sẽ sử dụng hai vi điều khiển và thêm một con vi điều khiển này nữa. Đây, tôi sẽ lật lên. Đây, đã có thêm một con vi điều khiển nữa. Và tấm mạch này nó có tác dụng là tính toán là giá trị và điều khiển làm sao cho cái đóng từ được ở vị trí tối ưu, giúp cho hình ảnh chế độ là short nè, still, nó không có sọc và cho chất lượng ảnh tốt nhất. Đây chính là phần tinh hoa của cái máy này, và họ gọi đó chính là cái đặc tính Twin Servo. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Loại dàn cơ này tôi đã giới thiệu các bạn ở cái máy HVV 7000 rồi. Loại dàn cơ này chạy rất tốt, rất êm và đáp ứng nhanh. Và những cái đặc điểm là cái dàn cơ này nó hay bị lỗi cái dây Cura này. Dàn cơ này nó kéo băng ra vào thông qua hệ thống bánh răng này và kéo bằng capstan ha. Capstan sẽ xoay và ăn khớp với hệ thống bánh răng và ăn khớp với hộc băng. Trong trường hợp mà chúng ta vận hành lâu ngày thì cái sợi dây Cura này sẽ giãn ra và máy này sẽ cái băng bị lỗi, và lúc đó chúng ta cần phải thay dây Cura này. Đấy, cái dàn cơ này chỉ bị đúng một cái lỗi như vậy thôi, còn lại thì tất cả đều hoạt động tốt cả. Đây chính là mặt dưới của motor trống từ. Đây chính là động cơ capstan, và trên động cơ capstan này có cả cái logo của Mitsubishi. Dàn cơ Mitsubishi thường sử dụng cái loại mỡ bò màu đen như vậy. Loại mỡ bò này rất là bẩn, sau khi sử dụng một thời gian nó sẽ bị lão hóa và đông cứng lại, và chúng ta cần thay mỡ mới vào. Và có thêm một đặc điểm nữa, đó chính là những cái bánh răng và bu ly thì thường là thiết kế có 3 cái lỗ, giống như cái logo ngôi sao 3 cánh của Mitsubishi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Chúng ta thấy là hình ảnh của Mitsubishi rất là đẹp.
Cái màu sắc nó rất tươi và hình ảnh có chiều sâu. Khi chúng ta vừa cho băng vào thì hi-fi lên ngay, tracking rất là tốt. Hình ảnh của Mitsubishi rất là tốt các bạn. Hai đàn VU sẽ nháy theo nhạc. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thử chức năng Shuttle và Jog. Khi tôi nhấn nút Jog Shuttle thì hình ảnh hoàn toàn đứng yên nha. Bây giờ chính là đi từng frame hình. Nhờ có kỹ thuật Dynamic Tracking mà chúng ta thấy là hình ảnh ở chế độ này rất là tốt. Hình ảnh không hề có sọc. Đây là Jog ha. Và đây chính là Shuttle. Hình ảnh ở chế độ Shuttle này cũng rất tốt ha. Hình ảnh hoàn toàn là không có sọc. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play trở lại. Dàn cơ này tua băng rất êm và rất khỏe. Tua chiều lui này cũng rất êm. Mitsubishi là một trong những thương hiệu sản xuất VHS từ rất sớm, cho nên là họ tích lũy được nhiều kinh nghiệm. Kỹ thuật xử lý tín hiệu của họ rất tốt, cho ra âm thanh hay và hình ảnh rất đẹp. Hình ảnh màu sắc tươi sáng và có chiều sâu. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm những đầu video khác hấp dẫn hơn. Mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.